Bạn có tin vào một nghịch lý, quốc gia không súng đạn lại là nơi an tâm nhất, tri thức là miễn phí, sinh mạng là vô giá, và kỳ diệu thay, dù bạn là ai, từ đâu đến, dù là kẻ nhập cư không một tờ tùy thân, cánh cửa bệnh viện vẫn luôn rộng mở cứu người trước hết. Không rào cản tiền bạc, không đặt cọc phí, kể cả khi bóng tối của bệnh nan y đã bủa vây từ trước. Dù là ung thư hay suy thận giai đoạn cuối, nhà nước vẫn giang tay gánh vác mọi chi phí trị liệu. Nếu bạn vẫn đóng khung Trung Mỹ, trong những thước phim về băng đảng, về khói thuốc ma túy và những cuộc bạo loạn đẫm máu, thì có lẽ bạn đã bỏ lỡ một đóa hoa mang tên Costa Rica. Lương tháng không quá xa hoa, chỉ vỏn vẹn quanh mức $1.200, nhưng cuộc đời họ là 5 ngày làm việc, 8 tiếng thong dong, tăng ca là khái niệm xa xỉ, tối đa chỉ 8 giờ một tuần. Văn hóa 996 bào mòn sức lao động ở đây, đó là tội ác. Bất kỳ ông chủ nào định đánh cắp thời gian sẽ phải đối mặt với những bản án phạt cực kỳ nghiêm khắc. Costa Rica, ốc đảo bình yên nhất của lục địa già. Một Thụy Sĩ giữa lòng Trung Mỹ đầy kiêu hãnh. Năm 2025, báo cáo hạnh phúc thế giới đã gọi tên vị trí thứ 6 toàn cầu, một con số biết nói. Đứng đầu toàn châu Mỹ, vượt qua cả những tượng đài như lướt cả Thụy Sĩ hay New Zealand xa xôi. Trong khi phần còn lại của thế giới vẫn tin rằng nòng súng và quân đội là chiếc khiên duy nhất bảo vệ hòa bình, nhất là giữa vùng Trung Mỹ đầy bất ổn, nơi tiếng súng thay cho lời chào buổi sáng. Costa Rica lại chọn một đức tin hoàn toàn khác. Năm 1949, họ làm một điều không tưởng, giải tán lời thề ấy được khắc sâu vào vĩnh viễn không duy trì quân đội thường trực, chỉ có những lực lượng dân sự nhỏ bé giữ gìn biên cương và an ninh nội tại. Những người cảnh sát cộng đồng sống giữa lòng dân khu vực, họ làm việc không cần đến vũ khí nóng và còng tay là vật dụng hiếm khi được chạm tới. Mỗi khi có mâu thuẫn nảy sinh trên phố, thay vì rút súng hay dùng vũ lực, họ chọn cách ngồi xuống, lắng nghe và đối thoại. Mời những bậc trưởng bối, những người hàng xóm để hóa giải hận thù bằng lòng trắc ẩn. Ngay cả sai lầm của kẻ trộm vật cũng được cảm hóa bằng giáo dục. Sự bao dung luôn đi trước xiềng xích. Hơn 7 thập kỷ không một bóng dáng chiến tranh, không vết rơ của những cuộc đảo chính. Một bản trường ca yên bình hiếm hoi. Khi giáo dục là nền tảng của mọi tâm hồn và sự công bằng xóa nhòa lằn ranh giàu nghèo, tất cả đã đúc kết nên một xã hội được xây bằng những viên gạch niềm tin, nơi bạo lực là sự hổ thẹn, còn hòa bình là lẽ sống. Nhưng làm sao một đất nước không súng lại giữ được trật tự bền vững? Nhìn sang những người láng giềng, từ Guatemala nắng cháy đến Honduras đầy bất ổn, hay El Salvador khắc nghiệt, hàng vạn người đang đánh cược mạng sống để tìm đường tới Mỹ. Thế nhưng tại Costa Rica, dòng người lại chảy ngược chiều. Chưa đầy 2% dân số có ý định rời bỏ quê hương, tỷ lệ thấp nhất toàn cõi Mỹ Latin. Thậm chí, chỉ số này còn ấn tượng hơn cả Bắc Âu giàu có. Dù đồng lương chỉ bằng 1/6 xứ cờ hoa, người dân nơi đây vẫn lựa chọn lối sống chậm rãi, biết đủ là hạnh phúc, gắn bó máu thịt với mảnh đất của mình. An sinh xã hội bao phủ mọi ngõ ngách, sự an toàn thấm đẫm vào từng giấc ngủ. Triết lý Pura Vida đã giữ chân họ lại, không cần phải viễn xứ để đánh đổi bình yên lấy sự sinh tồn. Với những ai đã quen với guồng quay điên cuồng và văn hóa vắt kiệt sức lao động, thì Costa Rica quả thực là một cú sốc văn hóa. Khi kim đồng hồ chỉ đúng giờ tan sở, dù công việc chỉ còn vài phút là hoàn tất, họ vẫn mỉm cười tắt máy, đứng dậy và trở về nhà. Không ai có quyền đánh cắp thời gian riêng tư của họ. Người sếp nào cố tình ép buộc làm thêm sẽ thấy mình đứng trước tòa án công đoàn ngay lập tức. Những án phạt nặng nề không chỉ là lời hù dọa, mà có thể là dấu chấm hết cho việc kinh doanh. Nhân viên siêu thị khi đến giờ nghỉ ngơi, dù dòng người chờ đợi có dài đến đâu, họ vẫn kiên định đóng quầy để tái tạo sức lao động. Những nhà hàng hay cửa tiệm sầm uất vào những ngày lễ Tết thiêng liêng, dù lợi nhuận có hứa hẹn khổng lồ, họ vẫn chọn đóng cửa để bên cạnh gia đình. Và đây là điều lạ lùng nhất, 2 tuần nghỉ phép có lương mỗi năm là nghĩa vụ bắt buộc mà bạn phải tận hưởng. Làm việc xuyên nghỉ phép là một sai lầm. Nếu cấp trên cố tình dùng tiền bạc hay chức tước để dụ dỗ bạn từ bỏ quyền được nghỉ ngơi, thì họ đang thách thức pháp luật của quốc gia này. Nằm tại trái tim Trung Mỹ đầy nắng gió, về địa lý thuộc khối Bắc Mỹ được vỗ về bởi biển Caribe thơ mộng và Thái Bình Dương mênh mông sóng vỗ, giáp Nicaragua ở phía bắc và Panama với diện tích khiêm tốn 51.000 cây số vuông và cộng đồng 5 triệu dân hiền hòa. Sử dụng tiếng Tây Ban Nha làm ngôn ngữ tâm hồn, đây là đầu tàu kinh tế ổn định nhất khu vực, một biểu tượng của sự phát triển bền vững. Năm 2024, tổng sản phẩm quốc nội bình quân đầu người vượt ngưỡng $18.600. Đừng lầm tưởng rằng họ chỉ sống dựa vào thiên nhiên hay những công việc lao động giản đơn, vì Costa Rica ngày nay đã vươn mình thành cường quốc công nghệ cao, dẫn đầu trong lĩnh vực sản xuất chính xác. Bạn có biết, trong 20 gã khổng lồ y tế có tới 14 cái tên đã chọn nơi này làm đại bản doanh, biến Costa Rica thành công xưởng thiết bị y tế lớn thứ 2 xuất khẩu thiết bị tim mạch nằm trong top 3 toàn cầu, chinh phục những thị trường khắt khe nhất như Mỹ và EU, một vị thế độc tôn tại khu vực Mỹ Latin trong phân khúc vật tư y tế. Và chưa dừng lại ở đó, Intel đã đặt niềm tin tuyệt đối khi xây dựng trung tâm kiểm thử sát cánh cùng những Microsoft, IBM trong việc định hình tương lai bán dẫn, kiến tạo một chuỗi cung ứng hoàn chỉnh và hiện đại bậc nhất để bảo vệ thành quả đó. Costa Rica duy trì mức lương tối thiểu cao nhất đến năm 2026, ngay cả một lao động phổ thông cũng được đảm bảo mức thu nhập ít nhất khoảng 5,5 triệu đồng mỗi tháng. Một con số đủ để trang trải những nhu cầu cơ bản. Dù bạn là nhân viên phục vụ hay lao động, giá trị con người luôn được tôn trọng đúng mực. Tiến tới năm 2026, mức lương trung bình sẽ chạm mốc 12 triệu đồng.
nhưng đồng hành cùng phúc lợi là thực tế đắt đỏ. Chi phí sinh hoạt tại đây dẫn tiệm cận với mức sống của những quốc gia phát triển, cao gấp rưỡi, thậm chí hóa đơn thiết yếu muốn tới hơn 70% thu nhập gia đình, buộc mỗi người phải trở thành những nhà tính toán thông thái. Nhưng đổi lại, họ có một tấm lưới an sinh không kẽ hở, đảm bảo không một ai bị bỏ lại, không nỗi lo đói khát, không ám ảnh thất học. Và quan trọng nhất, một cơn bạo bệnh sẽ không bao giờ khiến một gia đình phải khánh kiệt. Trong một xã hội ổn định và an ninh tuyệt đối, nơi bóng ma băng đảng bị đẩy lùi vào dĩ khứ, người dân được hưởng thụ một cảm giác an yên thực thụ. Tuy nhiên, sự an toàn đôi khi không đi đôi với sự dư giả về sự giàu sang lộng lẫy, họ vẫn còn đó những nỗi lo toan, bất động sản đắt đỏ, tích lũy hạn hẹp, khiến việc sở hữu nhà lầu, xe hơi vẫn là giấc mơ của nhiều người. Làm giàu nhanh chóng ở đây là điều gần. Nhưng nếu định nghĩa giàu có bằng tâm thì người Costa Rica là những tỷ phú thực thụ. Họ giàu thời gian dành cho những người thân yêu, giàu những khoảnh khắc hòa mình vào thiên nhiên xanh ngát. Một niềm hạnh phúc tự thân mà ngay cả những quốc gia giàu nhất cũng phải nghiêng mình ngưỡng mộ. Khác với sắc màu bản địa rực rỡ của Peru hay Mexico, Costa Rica mang một diện mạo văn hóa tách biệt, với hơn 98% dân số mang dấu ấn của thời thuộc địa Tây Ban Nha, đã nhào nặn nên một xã hội mang hơi thở phương Tây, ít bị ảnh hưởng bởi những tập tục cổ xưa, tạo nên một cộng đồng thuần nhất và hiện đại. Chẳng thế mà nơi này đã trở thành thánh địa nghỉ hưu, luôn chễm chệ trên đỉnh các bảng xếp hạng quốc tế, là bến đỗ mơ ước của những người già từ Mỹ và châu Âu, nơi khí hậu luôn dịu dàng như một bản tình ca. Y tế chuẩn mực, nhịp sống khoan thai, biến tuổi xế chiều thành những ngày hội ngộ an vui. Costa Rica không phải là một vùng đất hoang sơ hỗn loạn, cũng chẳng phải một thiên đường không tì vết, vẫn còn đó những áp lực về giá cả, nhưng sau tất cả, họ đã chứng minh cho thế giới thấy rằng sự thịnh vượng không chỉ đo bằng những nòng súng hay những con số tăng trưởng nóng vội. Nó nằm ở việc không ai phải lo sợ, không ai bị vắt kiệt ước mơ vì học phí, và không một cuộc đời nào bị nuốt chửng bởi công việc. 70 năm dòng dã, Costa Rica đã kiên định một lối để trở thành một minh chứng sống động trong một thế giới hòa bình và nhân văn thực sự. Nhưng bí mật thực sự nằm ở đâu? Khi súng đạn lùi bước, ngân sách quốc phòng khổng lồ được chuyển hóa thành những cánh rừng xanh mướt phủ khắp 50% diện tích, và những ngôi trường mọc lên ở cả những bản làng xa xôi nhất. Họ không xây dựng quyền lực bằng mà xây dựng nội lực bằng trí tuệ. Tỷ lệ biết chữ đạt gần 98%, một con số khiến nhiều cường quốc phải ngước nhìn. Người Costa Rica tin rằng kẻ thù lớn nhất không nằm ở bên kia biên giới, mà chính là sự nghèo nàn và sự khô héo của lòng trắc ẩn. Trong các trường học, trẻ em không chỉ học toán hay văn, mà học cách giải quyết xung đột bằng nụ cười, học cách trân trọng từng nhành cây, biến bảo tồn thiên nhiên thành một tôn giáo không lời, vì họ hiểu thiên nhiên là vàng xanh, là nguồn sống bền vững hơn mọi dù cuộc sống vẫn còn đó những lo toan cơm áo. Dù hóa đơn tiền điện, tiền nước chân ra đường làm họ cho mày. Họ được hít thở bầu không khí của sự tự do, thứ tự do không được bảo vệ bằng hàng rào thép mà bằng sự tử tế giữa người với người. Đó là lý do vì sao cụm từ Pura Vida trở thành câu cửa miệng. Nó không chỉ là xin chào hay tạm biệt, nó là một lời cam kết sống trọn vẹn từng giây, chấp nhận những thiếu sót vật chất để đổi lấy sự thanh thản trong tâm hồn. Costa Rica dạy cho thế giới một bài học đắt giá rằng một quốc gia nhỏ bé vẫn có thể trở thành một gã khổng lồ về đạo đức, nơi hạnh phúc không được đo bằng kho vũ khí, mà bằng tiếng cười của trẻ thơ và sự an lòng của người già, một thiên đường có thật. Giữa một thế giới vẫn còn quá nhiều chia cắt, hãy một lần gọi tên Costa Rica để tin rằng hòa bình là lựa chọn chứ không phải là may mắn. Pura Vida, cuộc sống tươi đẹp theo cách riêng của nó.